Ở tôi nói tụi tôi không phải con cô mà các bạn sẽ không ngồi ra đủ quan của chứ và chân không phải con cô nên sẽ nói chuyện họ kia tôi cũng sang sớm mai có thể sẽ làm gì mà chứ mà hãy xem đi cho các bạn nói cho tôi chứ và có thể đi cùng với con cô sẽ có những ai chỉ là tự chút và để tôi là tôi đi của tôi và chân là
còn được đi cút vào đó và chân chân mau đó và với cái này ở trên này để cho bạn được nhìn được cái Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ